Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món chả giò rất là ngon. Mình có thể dùng để mình làm trong những cái bữa tiệc, hoặc là mình làm sẵn mình cất vô trong tủ đông đá. Khi nào mình muốn ăn thì mình lấy ra mình chiên rất là ngon, và cách làm đơn giản nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chả giò hải sản này với Diễm nha. Ở đây Diễm có 3 loại là tôm, mực và sò điệp, thì tổng cộng là 300g. Tùy mình thích ha, mình có thể dùng cua cũng rất là ngon, hoặc chỉ đơn giản là tôm và mực cũng được. Thì tôm, mực hoặc là sò điệp á, mình nhớ là mình rửa lại cho sạch và sau đó mình lau cho nó thiệt là khô ráo nha. Bây giờ mình mang mình đi làm chín. Diễm cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn, 30g gừng mình lột vỏ và mình đập cho nó dập tí xíu nha. 20g tỏi Diễm cũng đập cho nó dập ra, như vậy lúc mà mình chiên nó sẽ thơm hơn. Bật lửa lớn ha, và bây giờ mình chiên khi mà mình thấy cái mùi nó thiệt là thơm á, hơi vàng cũng được nữa. Thì lúc này Diễm cho vào 100ml nước ha. Mình nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/4 muỗng cà phê muối, và nước thiệt là sôi mình sẽ cho cái phần hải sản của mình vào và mình làm cho nó chín. Thì cũng tùy tôm nó nhỏ hay lớn mực thì Diễm cắt khoanh như vậy nè, thì Diễm thấy nó rất là mau chín. Mình thấy là nó săn lại thì mình vớt mực ra trước nha. Thời gian nấu rất là nhanh, mình nấu ở cái lửa lớn cho nước nó sôi sùng sục như vậy luôn nè. Tôm mình thấy nó co lại thì mình vớt ra được, và cuối cùng là sò điệp thì mình nhắc khỏi bếp. Lấy một cái nồi nhỏ đó, Diễm cho vào 50g cà rốt Diễm cắt hạt lựu, 200ml nước, 1/2 muỗng cà phê muối. Mình bật bếp lên mình sẽ chần sơ cái phần cà rốt này, tại vì Diễm thấy là mình nên chần sơ cái cà rốt, nó sẽ ngọt hơn là mình cho nó sống vào trong cái hỗn hợp nhân của mình. Khi mà nước nó sôi lên thì mình cho vào 50g đậu Hà Lan ha, và mình đảo nhanh tay khoảng chừng 5 giây mình nhắc khỏi bếp được, đừng có nấu lâu quá thì nó bị mềm. Cái phần hải sản khi mà nó nguội rồi thì Diễm sẽ lấy ra, Diễm cắt hạt lựu luôn. Mình đừng có nên cắt nhỏ quá cũng không có ngon nha. Khi mà cắt những cái hải sản này thì dao thớt mình phải thiệt là sạch, và mình nên đeo bao tay, tại vì cái phần nhân này mình làm là nhân chín lúc mà mình chiên thì mình chỉ chiên cho cái vỏ ngoài nó giòn thôi. Đây là Diễm cắt xong rồi, mình lấy phần cà rốt và đậu Hà Lan đó, mình để cho nó nguội ha, và mình cho vào chung luôn. Cái nước sốt thì Diễm dùng cái sốt mayonnaise hiệu này, Diễm thấy ngon nè. Thì bây giờ mình cân vô 100g nha. Nếu mà mình không thích ăn béo nhiều thì mình cho ít hơn, nhưng mà Diễm thấy Diễm cũng đã canh chỉnh rất là vừa vặn cho cái phần nhân. Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê muối và khoảng 1/2 muỗng cà phê tiêu trắng. Mình nên dùng tiêu trắng thì cái nhân của mình nhìn nó đẹp hơn. Mình trộn lên cho đều và mình có thể nếm thử ha, tại tùy cái hải sản của mình, nó có thể nó mặn hoặc nó nhạt hơn đó, đừng có nêm mặn quá nha. Diễm dùng bánh tráng này để Diễm cuốn, nếu mà mình không có thì mình sử dụng bánh tráng bột gạo mình cuốn vẫn được. Cái kích thước của cái bánh tráng này một cái nó là 15 x 15cm, thì với cái công thức này Diễm cần 15 cái ha. Mình sẽ pha một tí xíu bột để mình dán lên cái bánh tráng khi mà mình cuốn. Thì Diễm có 10g bột mì đa dụng cộng với 15ml nước mình pha ra cho nó sệt như vậy là được. Bây giờ mình đi cuốn chả giò thì cho nhân vào, cái lượng nhân nó khoảng 35g ha. Diễm đã canh, Diễm thấy cái lượng nhân này lúc mà mình chiên xong nó rất là vừa vặn với cái bánh tráng. Nếu mà mình cho cái nhân ít quá đó thì cái bánh tráng nhiều khi mà mình chiên xong nó cứng, nó không có ngon. Rồi mình cứ cuốn lại thôi, rất là dễ. Xếp mí hai bên lại thì mình cuốn lại một lần. Sau đó mình sẽ lấy cái bột mình thoa lên và mình cuốn thêm một lần nữa, thì cái lớp bánh tráng này nó vừa mỏng không có quá dày. Vậy là mình xong. Thì cái công thức này Diễm làm được 15 cuốn ha. Bây giờ Diễm đi pha cái phần bột nhúng. Thì Diễm có 50g bột mì đa dụng, 50g tinh bột bắp, còn nếu mà mình không có tinh bột bắp thì mình sử dụng bột mì đa dụng luôn cũng được. 1 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê muối,
và 150 ml nước ha. Nước này ở nhiệt độ phòng. Mình khuấy ra cho cái hỗn hợp bột này nó tan đều hết. Và nó sẽ loãng nha, chứ nó không có đặc. Tại vì nó đặc quá khi mà mình chiên cái cuốn chả của mình nó bị cứng, không có ngon. Nó như vậy nè. Mình cần thêm 50g dụng bánh mì để mình áo bên ngoài cuốn chả giò, giúp cho cuốn chả của mình nó rất là giòn. Dùng 2 tay ha, một tay mình sẽ lấy cuốn chả mình nhúng vào cái tô bột ướt. Mình nên cầm lên cho nó ráo bột tí xíu nha, tránh cho lớp bột nó bị dày quá. Cho qua bên bột khô á, mình dùng cái tay kia và mình áo bột khô cho nó thật là đều là được. Vậy là mình xong. Khi mà áo bột xong hết rồi á, mình có thể cất vô trong tủ lạnh, chừng nào mình muốn mình chiên cũng được ha. Chả giò này thì mình cần cái nhiệt nó cao một chút, thì Diễm đo được có nhiệt độ của dầu là khoảng 170 cho tới 180 độ C thì Diễm thấy chiên rất là ngon. Đó, mình cho đũa vào mình thấy nó nổi cái bọt bong bóng nhiều lắm. Chiên chả này mình chiên nhanh ha, thì bếp Diễm có 9 số, khi mà nhiệt độ dầu nó đủ rồi thì Diễm hạ xuống số 6,5 và mình chiên khoảng từ 3 cho tới 4 phút à. Khi mà mình cho vào mình thấy bắt đầu chả nó nổi lên thì mình dùng đũa mình ấn xuống cho nó vàng đều nha. Khi mà chả vừa vàng thì mình gấp ra được liền, mình đừng có để lâu quá thì nó vàng quá cũng không có ngon. Nó như vậy. Rồi mình để cho nó ráo dầu. Về cái nước chấm thì Diễm có 60g sốt mayonnaise, 20g tương ớt, còn nếu mà mình không ăn cay thì mình cho 20g tương cà cũng được. Mình trộn lên cho thật là đều ha. Vậy là mình đã xong cái phần nước chấm. Có nước chấm như vậy làm cho cái chả của mình nó đậm đà và nó thơm ngon hơn nữa. Món chả giò này Diễm thấy rất là tiện cho những cái bữa tiệc, tại vì mình có thể làm trước đó, mình chuẩn bị trước tất cả, khi ăn thì mình lấy ra mình chiên thôi. Chả giò này Diễm làm buổi tối mà Diễm để ở ngoài ha, tới sáng hôm sau nó vẫn còn giòn rụm luôn. Và cái lớp vỏ bên ngoài đạt là nó không có bị cứng nha, mà nó phải giòn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món chả giò hải sản. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.